Cô giáo Mignon xin được gửi lời chào đến tất cả các bạn đang xem video dành cho người dễ nóng giận. Đây là nội dung rất thiết thực được đúc kết từ thực tiễn xã hội. Để cập nhật các video mới trên kênh Cô giáo Mignon, các bạn bấm đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo nhé. Các bạn thân mến, người đời thường nói giận quá mất khôn hay giận cá chém thớt. Lời nói và hành động của một người trong lúc giận dữ sẽ dễ làm tổn thương người khác, thậm chí có thể để lại những hậu quả đáng tiếc. Nhưng khi đã có cơn giận trong người thì ai cũng muốn xả hết ra ngoài. Nhiều người còn cho rằng xả hết được bực bội ra ngoài thì lòng nhẹ nhõm hơn. Cơn giận dữ bực bội trong mỗi con người được ví như rác thải. Thải ra ngoài thì ô nhiễm môi trường, mà để trong người thì ấm ức khó chịu. Vậy có cách nào để không cho cơn giận dữ đó có cơ hội bùng phát không? Chúng ta cùng tham khảo các cách sau đây nhé. Cách 1. Lên kế hoạch cho thời gian trễ hẹn. Không biết các bạn thế nào, chứ mình cực kỳ khó chịu khi một ai đó không đúng hẹn. Như vậy đến khi gặp mặt, mình cũng rất dễ nổi nóng. Nếu không trách móc thì cũng mất vui. Nếu là hẹn hò tình cảm thì dễ xảy ra giận hờn, còn hẹn hò công việc thì rất dễ hỏng việc. Tóm lại, có nguy cơ cao làm rạn nứt các mối quan hệ xã hội. Vì vậy, cách 1. Lên kế hoạch cho thời gian trễ hẹn là trước khi hẹn chúng ta chuẩn bị sẵn kế hoạch. Nếu người kia đến muộn, chúng ta sẽ làm gì trong thời gian chờ đợi? Ví dụ như mình có thể mang theo cuốn sách hay, hoặc đơn giản là một chiếc smartphone có kết nối internet. Chúng ta đọc báo, xem phim, nghe nhạc hoặc tranh thủ mua sắm online, vân vân. Như vậy, thời gian chờ đợi sẽ không làm chúng ta cảm thấy sốt ruột, vì mình vẫn tranh thủ làm được những việc mình yêu thích, và chắc chắn cơn nóng giận cũng không có cơ hội bùng phát. Rất đơn giản phải không nào? Cách 2. Nói trước cho người khác biết. Nếu cảm thấy trong người khó chịu, dễ nóng giận, bạn có thể thông báo tình trạng của mình cho người khác biết trước, để người tiếp xúc với mình cảm thông hơn, và như vậy cả hai người khi mà tiếp xúc sẽ điều chỉnh hành vi, thái độ của mình, không dẫn đến nóng giận mất khôn, tránh xảy ra đổ thêm dầu vào lửa. Ví dụ, trong gia đình, vợ có thể nói trước với chồng: "Anh à, hôm nay em thấy trong người không được khỏe, cứ khó chịu kiểu gì. Em có hay cau có hay là nói cái gì làm anh không vui thì anh đừng để ý nhé, đừng giận em nhé", vân vân. Chồng cũng thể nói với vợ tương tự như vậy. Ở chỗ làm, chúng ta cũng có thể nói với đồng nghiệp: "Bạn à, hôm nay tôi cứ thấy người mệt mệt khó chịu kiểu gì. Hôm nay tôi mà có làm gì khiến bạn không thoải mái thì bạn đừng để bụng nhé." Nói trước như vậy, người bên cạnh sẽ thông cảm và cảm thấy bạn không đáng trách mà còn thương bạn. Nhưng tất nhiên, khi mà họ có những lúc nóng giận thì mình cũng phải cảm thông cho họ. Cách 2 này cũng hay, nhưng không thể áp dụng thường xuyên, vì nếu bạn thường xuyên cảnh báo như vậy thì chắc chắn là dần dần không ai còn dám muốn gần bạn. Vì vậy, chỉ có cách tốt nhất là sửa tính nóng giận, đó là cách 3. Cách 3. Sửa tính nóng giận của mình. Có một câu chuyện rất hay về việc sửa tính nóng giận, đó là câu chuyện về những vết đinh. Nội dung câu chuyện là: có một cậu bé rất nóng tính. Để dạy con mình bài học về quản lý cảm xúc, cha cậu đưa cho cậu một túi đinh rồi bảo: mỗi khi con nổi nóng với ai thì hãy chạy ra sau nhà và đóng một cây đinh lên cái hàng rào gỗ. Ngày đầu tiên, cậu bé đã đóng tất cả 37 cây đinh, nhưng sau vài tuần, cậu bé đã tập kiềm chế dần dần cơn giận và số lượng đinh đóng lên hàng rào ngày một ít đi. Cậu bé nhận thấy rằng việc kiềm chế cơn giận của mình dễ hơn là phải đi đóng một cây đinh. Đến một ngày, cậu bé đã không còn nổi giận một lần nào trong suốt cả ngày. Cậu đến thưa với cha và ông bảo: tốt lắm, bây giờ nếu sau mỗi ngày con không nổi giận với ai dù chỉ một lần, con hãy nhổ cây đinh ra khỏi hàng rào kia. Ngày lại ngày trôi qua, rồi cũng đến một hôm, cậu bé vui mừng hãnh diện tìm cha mình báo rằng đã không còn cây đinh nào trên hàng rào. Người cha liền đến bên hàng rào. Ở đó ông nhỏ nhẹ nói với cậu: con đã làm rất tốt, nhưng con hãy nhìn những vết đinh để lại trên hàng rào xem. Hàng rào đã không còn giống như xưa nữa rồi. Nếu con nói điều gì trong cơn giận dữ, những lời nói giống như những vết đinh này, chúng để lại những vết thương khó lành trong lòng người khác. Dù sau đó con có nói lời xin lỗi bao nhiêu lần đi nữa, vết thương vẫn còn lại mãi mãi. Con hãy luôn nhớ,
Vết thương tinh thần còn đau đớn hơn cả vết thương thể xác. Những người xung quanh con, người thân và bạn bè luôn là những viên đá quý. Mọi người luôn lắng nghe, động viên, cổ vũ và sẵn sàng đến bên cạnh hỗ trợ con những lúc khó khăn. Vì thế, hãy nhớ lấy lời cha, luôn thận trọng với từng lời nói của mình con nhé. Qua câu chuyện những vết đinh, chúng ta thấy lời nói và hành động cử chỉ của mỗi người trong khi giận dữ giống như những vết đinh mà chúng ta đã làm tổn thương lên người khác. Dù sau đó có cố gắng khắc phục, sửa chữa thì cũng không thể xóa sạch được. Nó vẫn để lại những dấu vết. Vì vậy, trong lúc nóng giận, chúng ta cố gắng bình tĩnh, hạn chế nói, hạn chế hành vi, cử chỉ, tập trung vào bản thân và nghĩ đến hậu quả nếu như mình nói, mình hành động lúc này sẽ như thế nào. Nếu khó quá, chúng ta hãy bỏ đi chỗ khác, chỗ không có người và hít thở thật sâu, nghĩ đến những điều tốt đẹp và những thứ làm mình vui vẻ. Nói thì dễ, nhưng làm thì rất khó, đúng không các bạn? Nếu đã chót nói những lời không hay trong cơn nóng giận, thường sau đó chúng ta sẽ cảm thấy hối hận và tội lỗi. Cái khoảnh khắc mà chúng ta có cảm giác hối hận và tội lỗi đó rất đáng quý. Nó giúp chúng ta sẽ không mắc những sai lầm sau nữa. Nhưng nhiều khi trong cuộc sống bộn bề, chúng ta lại bị quên đi những khoảnh khắc ấy và lần sau vẫn cứ mắc sai lầm. Có một cách rất hay, đó là ngay lúc có cảm giác hối hận tội lỗi thì bạn hãy lấy ra một quyển sổ nhật ký, ghi lại cảm giác đó để nhắc nhở bản thân không vi phạm lần sau. Thỉnh thoảng bạn mở ra xem, đọc lại để ghi nhớ. Hoặc trong thời đại công nghệ, bạn có thể ghi âm hay quay phim. Đứng trước camera, hãy nói về những cảm xúc suy nghĩ của mình trong lúc hối hận. 1-2 tuần gì đó chúng ta mở ra xem lại. Điều này nhắc nhở bản thân không lặp lại những sai lầm đó nữa. Trên đây là những chia sẻ dành cho người dễ nóng giận. Hy vọng video sẽ giúp những người dễ nổi nóng tham khảo kiểm soát được cảm xúc của mình để cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc hơn. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh để theo dõi những video sau. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.